Thành phẩm như thế này là ok rồi các bạn này. Đảo đều lên là thuốc nó sẽ tan hết các bạn nhé. Công thức này chúng ta cần phải có gạo trắng các bạn nhé. Chúng ta cần một bát gạo trắng như thế này. Sau đó chúng ta cho ra một cái tô lớn hoặc là cho vào cái nồi cơm mà chúng ta nấu cơm ấy. Chúng ta cho một bát gạo trắng. Sau đấy chúng ta dùng nước để rửa qua rửa và đổ đi cái nước lớp 1 và lấy cái nước lớp 2 các bạn nhé. Các bạn dùng tay bóp nhẹ. Chúng ta đổ cái nước đầu tiên đi. Chúng ta cho nước thứ hai vào. Rồi, chúng ta cũng dùng tay bóp nhẹ gạo. Lần này chúng ta sẽ để gạo 2 phút, sau đó mới lọc nước các bạn nhé. Chúng ta sẽ để gạo 2 phút. Các bạn hãy dùng lọ thủy tinh có lắp. Lý do tại sao chúng ta dùng lọ thủy tinh vì là để trong cái lọ thủy tinh này nó lên men rất là an toàn, chứ không như trong lọ nhựa các bạn nhé. Vì để trong lọ nhựa sau 48 giờ thì cái nhựa sợ là cái nhựa không phải là cái nhựa sạch, nó phai ra thì nó sẽ không tốt. Mà để trong bình thủy tinh này nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Các bạn hãy sử dụng bình thủy tinh có lắp. Sau đấy chúng ta hãy chắt lấy cái nước này. Chúng ta được cái nước như thế này rồi thì chúng ta đậy nắp lại và để 48 giờ ở trong nhiệt độ phòng bình thường. Đây chúng ta đã có nước gạo để lên men các bạn nhé. Đây là nước gạo để sau 48 giờ. Các bạn thấy nó lên men như thế này và nước nó trong như thế này. Đó. Chúng ta sẽ bổ sung thêm B1 để giúp tóc chắc khỏe và kích thích mọc tóc nhiều hơn đối với những người bị rụng tóc nhiều và bị hói đầu các bạn nhé. Chúng ta sẽ phải dùng đến 5 hoặc 6 viên vitamin B1. Các bạn mở, nó sẽ có mùi chua các bạn nhé. Sau đấy chúng ta cho 6 viên vitamin B này vào. Đó. Và chúng ta đậy nắp chờ khoảng 5 phút. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng cái nước này. Được 5 đến 6 phút rồi. Chúng ta đảo đều. Thành phẩm như thế này là ok rồi các bạn này. Đảo đều lên là thuốc nó sẽ tan hết các bạn nhé. Tiếp theo đấy các bạn hãy sử dụng một cái dụng cụ có cái vòi như thế này để khi chúng ta cho lên da đầu và cho lên tóc nó sẽ dễ dàng hơn. Và chúng ta sẽ lấy một lượng vừa phải. Chúng ta sẽ lấy từ từ mà chúng ta sẽ dùng hết cái chỗ này một lần nhé các bạn nhé. Nhưng mà chúng ta sẽ cho từ từ lên tóc, cho thành làm nhiều lần để nó hết, chứ không thể đổ hết như thế này được. Rồi bây giờ chúng ta cùng thực hiện nào. Và khi thực hiện các bạn hãy nhớ rằng là chúng ta hãy dùng những cái thịt tay như thế này để chúng ta massage vào da đầu. Nghiêm cấm việc dùng móng tay, mặc dù là da đầu chúng ta ngứa, nhưng đây là chúng ta massage để kích thích, để cho cái nước gạo này và cái B1 này nó ngấm vào cái chân tóc, kích thích
đàn hồi cái sự của cái sợi tóc, cho nên chúng ta không được dùng móng tay nhé các bạn nhé. Dùng thịt của những cái đầu ngón tay của chúng ta hãy massage theo chuyển động tròn như là massage ở trên khuôn mặt của chúng ta vậy. Rồi chúng ta cùng bắt đầu nhé. Khi mà các bạn cho ướt hết tóc rồi, các bạn massage được một lúc rồi, các bạn hãy ủ tóc 5 đến 10 phút như vậy, và sau 5 đến 10 phút thì các bạn hãy làm tiếp các bước như bình thường chúng ta vẫn dùng, là dùng dầu gội và dùng dầu xả. Các bạn xả để các bạn cho ở dưới đuôi tóc thôi, các bạn đừng cho lên sát da đầu, nó sẽ nhanh ngứa và nhanh bít cái lỗ chân lông, và nó sẽ gây ra cái hiện tượng rụng tóc và lấm da đầu. Chúc các bạn thành công. Tạm biệt các bạn.